Chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau bóc trần sự thật về một giống vật nuôi. Nói sao nhỉ? Vừa toát lên vẻ hoàng gia quý phái, lại vừa có tính giải trí cực kỳ cao. Đó chính là giống gà Ba Lan, mà cụ thể ở đây chúng ta sẽ soi thật kỹ vào một biến thể tuyệt đẹp mang tên gà Ba Lan viền bạc. Chắc chắn mọi người sẽ phải bất ngờ với sự kết hợp ngang trái giữa vẻ ngoài như một kiệt tác nghệ thuật, cấu trúc sinh học độc lạ và những pha xử lý đi vào lòng đất ngay trong sân vườn nhà. Để bắt đầu thì hãy nghe thử lời bộc bạch cực kỳ chân thật này từ một người trực tiếp nuôi chúng. Họ bảo thế này, chúng tôi đặt tên cho nó là Sparse, tức là kẻ tưng tửng ấy, và nó thực sự sống đúng với cái tên đó. Chà, nghe có vẻ hơi sai sai đúng không? Nhìn ngoại hình lộng lẫy kiều sa của chúng, hẳn ai cũng nghĩ chúng phải cư xử kiểu quý tộc, chậm rãi, điềm đạm. Nhưng không hề nha. Đằng sau bộ cánh đắt tiền ấy là những cá tính cực kỳ lỏng ngóng, vụng về và tưng tửng đến mức khó tin. Chính cái sự bên ngoài quý tộc, bên trong tấu hài này mới làm chúng ta tò mò nè. Vậy chính xác thì gà Ba Lan viền bạc trông như thế nào? Thật sự, chúng là một tuyệt tác của tự nhiên. Điểm nhấn đập ngay vào mắt là một chiếc mào lông khổng lồ, xù tung lên y hệt như bờm sư tử vậy. Cộng thêm bộ lông vũ với từng chiếc lông được viền một lớp màu bạc sắc sảo, lấp lánh cực kỳ bắt mắt. Nhưng mà vẻ đẹp này thì không có rẻ đâu nhé. Để sở hữu những cá thể mang màu sắc đột biến và hoàn hảo, mọi người có thể phải bỏ ra tới 4 triệu đồng cho một cặp đấy. 4 triệu cho một cặp gà cảnh, một mức giá thực sự chứng minh chúng là những viên ngọc quý đích thực. Nhưng mà khoan đã, để hiểu tại sao chúng lại đắt đỏ như vậy, chúng ta phải lội ngược dòng quá khứ một chút. Trước khi trở thành thú cưng đắt giá ở các trang trại hiện đại ngày nay, đẳng cấp của giống gà này ở một tầm vóc hoàn toàn khác. Vẻ đẹp kỳ lạ, có phần bất khả xâm phạm đó đã biến chúng thành những tác phẩm nghệ thuật sống thực thụ. Suốt nhiều thế kỷ, giới tinh hoa và quý tộc châu Âu đã ráo riết săn lùng chúng như một biểu tượng của sự xa hoa. Hành trình của những chú gà này cũng ly kỳ lắm nhé. Chúng xuất hiện từ tận thế kỷ 15, nghiễm nhiên trở thành nàng thơ trong rất nhiều tác phẩm hội họa của Ý và Hà Lan. Nổi bật nhất là vào năm 1657, họa sĩ nổi tiếng người Hà Lan Jan Moncarth đã ưu ái đưa chú vào bức tranh của mình, đánh dấu một cột mốc nghệ thuật rực rỡ. Rồi từ châu Âu, chúng cứ thế lan rộng ra toàn cầu, cập bến nước Mỹ vào những năm 1830. Và tin được không, đến năm 2019, chúng đã có mặt ngay tại Vĩnh Long, Việt Nam, được anh nông dân Phạm Minh Biên nhân giống thành công và mang lại giá trị kinh tế cực kỳ ấn tượng. Nhìn vào bề dày lịch sử hàng thế kỷ, nằm chễm chệ trong các bức tranh sơn dầu, cộng thêm cái mào lông uy nghi và mức giá trên trời. Ôi, thật quá dễ để chúng ta bị ảo giác rằng đây là một giống loài kiêu ngạo, điềm tĩnh, kiểu lúc nào cũng ngẩng cao đầu thống trị. Nhưng, vỡ mộng ngay đây, tất cả chỉ là một cú lừa hoàn hảo của thị giác thôi. Sự thật về cách chúng sinh hoạt hàng ngày sẽ làm mọi người ngã ngửa. Cộng đồng những người nuôi gà đã lật tẩy sự thật này không thương tiếc. Có người đã phải thốt lên rằng chúng hành xử giống vẹt mào hay chim cảnh hơn là gà bình thường, rất dễ giật mình và cực kỳ bám người. Mọi người tưởng tượng xem, mang tiếng là gà hoàng gia mà lại vô cùng yếu đuối, lúc nào cũng nhõng nhẽo đòi được chú ý, hở tí là hoàng sợ. Ngoại hình thì uy nghi, nhưng tâm hồn thì mỏng manh dễ vỡ ô cùng. Thêm một câu chuyện dở khóc dở cười nữa đây. Có người nuôi kể về con gà mái tên Karen nhà họ. Bình thường gà nhà người ta thì gáy hoặc đi lại thong dong bới giun đúng không? Không, Karen không làm thế. Mỗi sáng, cô nàng phóng ra khỏi chuồng, kêu la om sòm và chạy như một kẻ điên. Chạy như một cỗ máy mất phanh luôn. Cái sự lăng xăng tăng động và những pha xử lý điếu đổ này gần như là đặc sản của giống gà Ba Lan rồi. Nó trái ngược hoàn toàn, phải nói là lệch pha hoàn toàn với bộ cánh viền bạc kiêu kỳ kia. Tới đây thì chắc hẳn mọi người đang thắc mắc, tại sao vậy? Tại sao một sinh vật được lai tạo để trông như một kiệt tác xuống lại có thể cư xử hoảng loạn, lóng ngóng và vụng về đến mức buồn cười như thế? Rốt cuộc thì lỗi do tính cách trời sinh hay là do một lý do nào khác? Câu trả lời thực ra nằm sâu bên trong cơ thể của chúng. Chìa khóa giải mã nằm ở cấu trúc sinh học cực kỳ đặc biệt này. Thứ nhất, chúng sở hữu một cấu trúc gọi là bướu sọ. Đây là phần xương sọ nhô hẳn lên cao để làm giá đỡ cho cái mào khổng lồ. Những hệ lụy là nó làm thay đổi không gian phát triển của não, ảnh hưởng một chút xíu đến nhận thức của chúng. Thứ hai, và cái này mới tai hại nè, chính cái mào lông lộng lấy vạn người mê ấy lại biến thành một chiếc bịt mắt tự nhiên, che kín bưng tầm nhìn. Tưởng tượng xem, mắt thì không thấy đường, hộp sọ thì mỏng manh nhạy cảm, bảo sao chúng không dễ giật mình hoảng loạn. Và cũng chính vì thế, chúng rất hay trở thành nạn nhân bị các giống gà khác trong đàn bắt nạt. Ơn trời là những người nuôi gà kỳ cựu đã tìm ra một cách giải quyết vấn đề này. Rất đơn giản, không đau to búa lớn gì đâu, dẫn mấy vị khách hoàng gia này đi, cắt tóc. Đúng rồi đấy, cắt tóc. Bằng cách tỉa bớt lọn lông lòa xòa quanh mắt đi, tầm nhìn của chúng lập tức sáng bừng lên. Và thật thần kỳ, chỉ cần thấy đường thôi là thái độ đổi khác ngay. Bớt u sầu hẳn, di chuyển linh hoạt, tự biết đường ra máng ăn, và quan trọng nhất là biết né mấy kẻ bắt nạt hay đi cả khịa trong đàn. Giải quyết xong chuyện hành vị, thì chúng ta lại đụng một chướng ngại vật khác, phân biệt giới tánh. Cái này cực kỳ hóc búa với giống gà Ba Lan nha. Nhưng mà bí kíp ở đây là hãy nhìn vào lông mã. Phần lông mọc ở giữa lân và đuôi ấy.
Nếu là gà trống, lông mã của nó sẽ sắc nhọn, lởm chởm, dáng đứng thì vướn cao đầy tự tin và rất hay đi cà khịa. Mào của nó cũng phát triển khá sớm, tầm 6 tuần tuổi là thế rồi. Còn gà mái thì sao? Lông mã của chúng có dạng tròn, mềm mại hơn nhiều. Đặc biệt về tính cách, khi nghe tiếng động lớn, thay vì chạy tán loạn, gà mái thường nhát gan đến mức đứng bất động, đông cứng tại chỗ luôn. Nói về cái đẹp thì duy trì vẻ đẹp còn khó hơn cả việc tạo ra nó. Có trong tay một chú gà Ba Lan viền bạc là một chuyện, nhưng để giữ cho bộ lông ấy lúc nào cũng lấp lánh, viền bạc sắc sảo, bóng mượt, màu bồng bềnh thì lại là cả một nghệ thuật. Chúng đòi hỏi một chế độ chăm sóc cực kỳ khắt khe, đặc biệt là giai đoạn chúng thay lông. Chìa khóa ở đây chính là dinh dưỡng. Trong kỳ thay lông, gà Ba Lan viền bạc cần một lượng protein dồi dào. Mọi người có thể cho chúng ăn thêm lươn, sâu bọ, rễ hoặc thịt nạc chia làm vài bữa nhỏ trong ngày. Chưa hết đâu, để lông bóng khỏe thì phải thêm tinh dầu như dầu mè, dầu đậu phộng, trộn cùng gạo lứt và thật nhiều rau xanh tươi mát. Có ăn uống hoàng gia như thế này thì lớp lông mới mọc ra mới óng ả và giữ được từng vệt viền bạc sắc nét chuẩn đến từng mm. Về chỗ ở thì sao? Yếu tố an toàn tuyệt đối phải đặt lên hàng đầu nhé. Chuồng trại không những phải rộng rãi, thông thoáng, cho phép chúng tắm nắng và tắm nước thoải mái, mà quan trọng nhất là bắt buộc phải nuôi tách biệt chúng khỏi các giống gà tiêu chuẩn hung dữ khác. Mọi người nhớ cái bú sọ mỏng manh ban nãy không? Chỉ cần một cú mổ chí mạng từ một con gà khác thôi là có thể nguy hiểm đến tính mạng của chúng ngay. Thêm nữa, phần mào lông to đùng kia luôn phải được giữ khô ráo để tránh các bệnh nấm hay hô hấp. Đúng là nuôi gà mà cẩn thận như chăm em bé vậy. Chăm sóc vất vả là thế, nhưng niềm vui tụi nó mang lại thì đúng là vô giá. Nhiều người chủ đã chọn cách sống chung với lũ cực kỳ hài hước. Có người kể lại vừa cười vừa khóc rằng nó từng đeo một chiếc băng đô kiểu Jimi Hendrix, nhưng khi tôi lỡ tay tỉa lông cho con mái kia, nó có luôn quả đầu mohawk vĩnh viễn. Nghe có buồn cười không cơ chứ? Những khoảnh khắc giờ khóc giờ cười này càng chứng minh rằng khi nuôi một chú gà Ba Lan, bạn không chỉ nuôi một con vật cảnh, mà bạn đang rước về một danh hài thực thụ ẩn trong lớp vỏ bọc quý tộc. Chà, chặng đường khám phá sự thật về gà Ba Lan viền bạc hôm nay đúng là nhiều bất ngờ thú vị phải không? Một sinh vật có cấu trúc sinh học cản trở tầm nhìn, tính cách thì hoàng sợ, tăng động hay lóng ngóng, nhưng lại sở hữu vẻ đẹp nghệ thuật đến mức vô giá, mang cả một bề dây lịch sử đáng nể. Sự mâu thuẫn trái khoái này đã để lại cho chúng ta một góc nhìn sâu sắc về cái giá của sự hoàn hảo khi nhân giống thú cưng. Đôi khi vẻ đẹp lộng lẫy tột cùng lại đi kèm với những đánh đổi về mặt sinh học. Liệu sự kỳ quặc pha lẫn lộng lẫy này có xứng đáng biến chúng thành kiệt tác sống đáng đua nhất trong khu vườn không? Chắc hẳn mỗi người đều đã có câu trả lời cho riêng mình. Cảm ơn mọi người đã đồng hành cùng hành trình